Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Kết thúc phần 1 kiếm like là toàn bộ quá trình dẫn đến kết quả của việc kiếm tỷ công nhận Trần Bình An. Kể từ đây, nàng có vị chủ nhân cuối cùng, còn Trần Bình An lại có thêm một thần tiên tỷ tỷ phó mặc số mệnh cho mình. Bây giờ, hãy cùng theo dõi hành trình trưởng thành của thiếu niên này, xem hắn sẽ từng bước trưởng thành như thế nào để xứng đáng với kỳ vọng của rất nhiều người dành cho hắn các bạn nhé. Mở đầu tập 27 chính là tình cảnh diễn ra bên trong Thôi Phủ. Thôi Đông Sơn hoàn toàn xứng đáng là phản diện chính của toàn bộ phần 2 này. Hiện tại vẫn còn bị thương rất nặng sau khi đạo tâm bị phản vệ vì tính kế đoạn tuyệt văn mạch của Tề Tĩnh Xuân thất bại. Hắn nhanh chóng ra lệnh cho các tử sĩ mình mang theo chia ra hành động. Nhiệm vụ chủ yếu của nhóm tử sĩ này ở thời điểm hiện tại chính là ngăn chặn nhóm gián điệp đến từ phía Hoàng hậu và Tống Trường Kính vẫn luôn ngầm theo dõi phân thân của quốc sư là hắn. Tay sai vừa rời khỏi đây thì người xuất hiện lại là Dương Lão Đầu, quả là nhà rột gặp mưa rào, tình huống sẽ còn tệ hơn nếu như thợ rèn Nguyệt Cung cũng xuất hiện tại đây. Nhưng cũng may là lần này Dương Lão Đầu đến gặp Thôi Đông Sơn với mục đích chính là để làm ăn chứ không phải là để trừng trị những gì hắn đã làm mấy hôm trước. Tất nhiên là Thôi Đông Sơn ở tình cảnh hiện tại thì chỉ có thể đáp ứng mọi cái giá mà Dương Thần Quân đưa ra, dù nó có đắt như thế nào đi chăng nữa. Không rõ ràng nội dung cụ thể của vụ làm ăn này là gì, nhưng Dương Lão Đầu đã đạt được lợi ích không nhỏ. Trong đó có một vấn đề liên quan đến hồn phách của con người, khiến vị thần quân này suy nghĩ cả vạn năm đã có được gợi ý rất lớn. Thứ hai là chân tướng của việc con người lại có thể chiến thắng tất cả các cuộc chiến, kể cả là chống lại thiên đình hoặc là yêu tộc, vốn là những đối thủ có điểm xuất phát mạnh mẽ hơn rất nhiều. Và điều quan trọng ở đây là đối tượng được nói đến là con người chứ không phải là nhân loại. Không rõ là hai khái niệm này thì có gì khác nhau cơ chứ. Bởi vì rất vừa lòng với kết quả vụ làm ăn này nên Dương Lão Đầu mới nhắc nhở Thôi Đông Sơn một câu rằng Tề Tĩnh Xuân đã sớm có chuẩn bị để dọn dẹp sạch sẽ chướng ngại trên con đường của Trần Bình An rồi. Nếu như còn có hành động nào nhắm đến thiếu niên đó thì hãy nhanh chóng đoạn tuyệt đi, nếu không thì hậu quả tự chịu. Thôi Đông Sơn tất nhiên vẫn là kiểu ngoài mặt thì tí tưởng đáp ứng, nhưng trong bụng tất nhiên lại tiếp tục ủ mưu rồi. Lần này hắn sẽ hành động càng thêm cẩn thận, càng thêm khó mà nắm bắt. Bây giờ chúng ta hãy quay lại hành trình của Trần Bình An và Lý Bảo Bình nào. Hai người đi lại nghỉ, ban đầu vẫn còn đầy hứng khởi vì được ra ngoài cùng với Trần Bình An nên Tiểu Bảo Bình không cảm thấy mệt gì cả. Đi được rất xa, nhưng mà thực tế là nàng mới có 8 tuổi lại mang theo một cái gùi to không kém gì cả người mình như thế. Xong rồi, nàng cũng rất cố chấp, nhất định không để cho Trần Bình An mang hộ. Cho nên, kết quả là càng đi càng chậm, thời gian phải dừng lại để nghỉ ngơi càng nhiều càng lâu. Thế là Trần Bình An quyết định hai người sẽ dừng lại nghỉ ngơi thật lâu một lúc. Trong khi đó thì hắn sẽ tranh thủ xuống suối để bắt cá, mà đây đúng là việc Tiểu Bảo Bình cực kỳ ưa thích. Ngay từ rất sớm thì tiểu cô nương đã biết Trần Bình An rất lợi hại, lên rừng xuống nước không gì là không biết. Quả thật là trong mắt Bảo Bình thì Trần Bình An không khác gì thần tượng cả. Trong lúc đang bắt cá thì hai người cũng nói rất nhiều chuyện trước đây, bao gồm cả việc Tề Tiên Sinh tặng cho Trần Bình An một cây châm, đó cũng là vật mà Tề Tiên Sinh nhận được từ thầy của mình. Thế là theo tính chất bắc cầu, Lý Bảo Bình nghĩ ngay đến việc bây giờ Trần Bình An đã nhận cây châm ngọc này rồi thì hiển nhiên hắn chính là tiểu sư thúc của mình. Thế là nàng một mực gọi Trần Bình An là tiểu sư thúc, bất chấp việc hắn có từ chối cách nào đi chăng nữa. Trên đường đi thì Lý Bảo Bình còn thấy Trần Bình An luyện quyền nữa, vậy là nàng bắt đầu kể về những gì nàng thấy trong Lý Phủ khi có người luyện quyền. Trong đó có Chu Lập tỷ tỷ, chính là thiếu nữ bị Trần Bình An đánh trong lần xâm nhập Lý Phủ để đe dọa cháu gái của Viên Chân Hiệt ấy. Chu Hà tỷ tỷ luyện võ chăm chỉ nhưng mà không chịu được đau, cho nên được nhận định là không đáng để tiếp tục bồi dưỡng, bây giờ chỉ có thể tập đến đâu hay đến đó thôi. Tiếp đến thì tiểu cô nương lại nói đến cha của Chu Lập, chính là Chu Hà thúc thúc, đây chính là một người rất lợi hại, việc dạy võ trong Lý Phủ là do Chu Hà thúc thúc quản lý. Mà Chu Hà đã từng dạy cho Chu Lập trong khi luyện võ rằng luyện quyền không luyện chân, 3 năm quỷ nhập thân, luyện quyền tìm được chân, một quyền đấm bạo thần. Chân mà Chu Hà thúc thúc nói đến chính là chân khí của người tập võ, mà chân khí có đường đi chính là đi qua các khiếu huyệt của cơ thể. Vậy là Lý Bảo Bình tiếp tục hỏi xem tiểu sư thúc của nàng đã tìm được chân khí chưa? Không hỏi thì thôi, hỏi ra mới biết được rằng tiểu sư thúc siêu cấp lợi hại vô địch vũ trụ của nàng còn chưa biết được đầy đủ khiếu huyệt trên cơ thể là như nào nữa là đường đi cho chân khí. Nguyên nhân là bởi vì hắn còn chưa nhận được nhiều mặt chữ, mới học với Nguyễn Tú được mấy ngày thì đã phải lên đường rồi, nên bây giờ tính ra thì hắn mới chỉ nhớ được tổng cộng là khoảng 500 chữ mà thôi. Vậy là Lý Bảo Bình quyết định sẽ dạy tiểu sư thúc học chữ, còn tiểu sư thúc sẽ dạy nàng câu cá và các bản lĩnh khác nữa mà nàng muốn học. Quả thật là vượt núi vượt nước, lại có tiểu cô hoạt bát nhanh nhẹn, giọng như chim hót, thế thì đúng là khó mà cảm thấy mệt mỏi được. Nhưng mà Tiểu Bảo Bình cùng với tiểu sư thúc của nàng không thể tiếp tục vui vẻ như vậy được nữa rồi. Bởi vì xuất hiện ở phía xa xa, trên đường mà hai người đang tiến tới là một người đàn ông, đầu đội mũ rộng vành, hơi cúi thấp, khoanh tay, đang dựa vào thân cây, một tay cầm gậy trúc, bên cạnh còn có một con lừa. Trần Bình An đã chuẩn bị tinh thần trước rằng trên chuyến đi này, dù gặp được bất kỳ một người nào thì hắn cũng không dám xem thường, đều sẽ hết sức cảnh giác.
Hai người vẫn tiếp tục tiến lên, nam nhân cũng tiến đến phía hai người. Đến khi hai bên cách nhau khoảng 10 bước chân thì nam nhân kia từ từ dừng lại, hạ xuống mũ rộng vành để lộ ra khuôn mặt tương đối phổ thông. Nam nhân đó đã chủ động mỉm cười mà nói: "Ngươi là Trần Bình An đúng không? Xin chào, ta gọi là A Lương, lương trong lương thiện, ta là một kiếm khách." Cuối cùng thì A Lương mà các bạn ngày đêm mong ngóng cuối cùng cũng lên sân biểu diễn. Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để cập nhật những diễn biến tiếp theo trên hành trình của Trần Bình An các bạn nhé. Đến đây thì cũng hết tập 27 Kiếm Lai 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.